Ây, trời đất ơi. Cành hào ơi, nửa đêm mai hắt lên cầu ngoài lan, dần chẳng nghiêng xuống chân nhạc mình đàn. Ui, trời ơi, cái gì vậy? Ôi trời ơi, bây giờ cái gì chơi ngu vậy con? Tao nói nè, có ngày tao chết đứng tại chỗ, đừng có mà khóc lóc xin lỗi nghe chưa? Ây, Con giỡn xíu sao mà tiếc. giỡn cũng phải biết lựa cái mà giỡn chứ. Nè, con nhận cái hát hay ghê luôn á. Con nhớ là hồi con còn nhỏ kìa, xong rồi con hay đi chơi ngoài đồng, cái tí đứng ngoài cửa kìa, cái họ tí kêu con về. Con công nhận á, là giọng của Tiết hay ghê luôn á. To nữa, con chơi xa vậy mà cũng tới luôn. Trời đất ơi, cái ruộng cách nhà mình có chục mét à. Tao hò kiểu gì mà bây cả nghe. Ây, bây mà thử đi chơi xa hơn đi. Tao xách cây ra kêu về chứ ở đó mà hò. Hay là bây giờ Tiết họ con nghe nữa đi. Lâu rồi con chưa mới được nghe, con nhớ à. Bây nghĩ sao vậy? Bây lớn già cái đầu rồi, đi chơi thì tự biết đường mà về. Tao giờ giọng khàn cỡ này nè, nghĩ sao mà ra hò kêu bây về nữa. Về giọng Tiết dịch được vậy á. Nhỏ này hay ha. Rồi tao kêu bê ra ngoài chợ mua đồ về nấu ăn. Có mua được cái gì chưa? Con có một mình bắp bu này Tiết. Ủa? Đây, tao nhớ hồi nãy tao kêu bay ra ngoài mua cá để về kho tộ ăn. Sao giờ lại đi mua ốc bu? Thì tại mấy cô bán cá ngoài chợ dở hết rồi, chỉ còn ốc bu thôi. Hôm mấy về con lên xây giường con thấy chuối, con làm ốc ăn chuối tí ăn nha. Ê, bây để cho chuối nó chín giùm tao cái đi. Trời đất ơi, bây on có một hai trái à, mà bây đòi bẻ nguyên cái bùn chuối của tao. Ủa chứ giờ làm món gì giờ Tiết? Nãy giờ tao ép chuối có sẵn hai trái chuối hơi hường. On đỡ đi. Ai trái này nó có chút xíu rồi Tiết ơi. Chứ bây nghĩ là cái đống ốc bu của bay nó nhiều lắm vậy hả? Không nha Tí á, để con đếm mà Tí coi nè. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ủa vừa đủ chục mà Tí á. Tí đâu vậy nói chuyện với con coi. Tao nói rồi, có hai trái, on được thì on, không được thì thôi. Thôi, cùng lắm hai Tí con mình đấu. Mày có nói câu nào là bên cả treo câu đó ha. Ủa mà trời tối rồi Tí vô nghỉ rồi đi. Tranh thủ Bê ơi, sắp vô mùa mưa rồi. Mà nghe nói nha, cái cơn mưa đầu mùa năm nay nè, bão lớn dữ lắm. Tao tranh thủ ép chuối, tao phơi được cái nắng nào hay nắng đó. Mà hồi chiều bà Tư có đưa cái áo cho bay kìa, coi coi. Ủa? Cái áo của anh Trung mà. Gì? Áo của ông Trung hả? Hèn gì, chả có giống mấy cái áo bông bay hay bận ha. Rồi coi coi, nhìn có ưng không? Ủa Tí á, Tí sửa gì kỳ vậy? Ai sửa mày? Bà Tư phải sửa với tao sửa nào. Nó cái áo, cái lỗ tay áo con này nè. Mày nói chuyện khó hiểu. Nè, Cái gì? coi thử đi. Cái lỗ gì? Ôi trời đất ơi. Trời đất ơi, cái áo gì kỳ vậy? Chắc bà Tư bà sửa lộn à. Ủa sao mặc nữa Tí? Thì bay kêu thằng Trung mặc giống thằng Quá đi. Nói gì vậy? Thì mà nhắc tới thằng Quá mới nhớ. bữa bà Phụng bà mắc cười. Nè, Gì? để kể chuyện con nghe chứ chưa kể mà Tí đã cười rồi. Mấy đứa bạn con kêu á, kể chuyện trước mà cười trước người ta là xứng đáng ăn đặt tay lắm đó. Ê, tao tía mày á, bữa anh em nói chuyện tán đi. Tao không có ý đó, con chỉ thuận lại lời đứa bạn con nói. Nhìn mấy đứa kể chuyện cười mà hay cười trước thôi.
Mấy đứa đó là tao á. Tía, không biết bây giờ Tía kể chuyện cho nghe tiếp. Không mày. Tía kể đi Tía. Không mày. Tía kể chuyện cho nghe tiếp đi. Không mày. Tía kể đi. Thì là vậy nè. Bây ngồi vô đây đi. Bây giờ cái hôm đó vậy nè. Ôi trời đất ơi, bà Phụng bán đậu phộng đó, bà không có chịu đi bán đâu. Tự nhiên vậy nè, tự nhiên hồng chạy vô nhà mình. Ôi rồi ôi ông ơi, ông biết tin gì chưa? Trời ơi, là cái gì mà cứ chờ ra đấy, chưa biết gì à? Ôi thằng Hóa bị người ta chém đỉa cái tay rồi kìa.